a vegetarian who eats beef and fish every day. Vậy đó, nãy em nói sao nó không bởi rô đâu luôn á. Trời ơi, con định làm như heo vậy. He's friendly vegetarian. He's not extremist vegetarian. He's only extremist against onions. Huh? Yeah, I have. Thank you. Vegetarian, extremist against onions. I want to do with onion what Hitler did with juice. Trời đó thì chơi ít nó quất cho một lố. Nó dằn mặt luôn á. Đi lần khác lấy nhiều chị. Đó. Cho nó đưa cho bốn chén. Nếu như vậy thì em đưa chưa có đủ đô là phải tính đầu người đến lấy chén đấy. Đó. Đâu em để không đó. Đây, rồi. Đây. Cái này còn gọi là hơn cả đánh bắt xe bờ ấy. You want fish? Not yet. Yes. Maybe later. I take this. Sorry. Chưa. All very good. Huh? Salad của nó nhìn hài quá. Nó làm salad. Beautiful. Yeah. Today was a good day. Too much. No. Never too much. Never too much. Sorry. Up. Nó thằng này nó thích ăn bánh xèo. Bởi vì em nói cho thêm một cái nữa là gì á? Hortita. Not even another big piece. I like that bancel here. Alright. Crunchy. And now we do like that. We put salt. Lemon. What happened to all the spoons? Tomato. They never gave us any. We mix it. Oh, we have spoons to start. Oh yeah, we did have No, these it's okay. spoons. Lemon. We'll take the spoons on one of the trays. Có để cái spoon nãy giờ More. Hai. hồi nãy chị có để chị múc bò á. Đây nè. Ủa em đứng ra. Không sao đâu, để chị đứng thôi. And now we eat like that. Chị đứng đi lên, chị đứng xuống cho tiêu này. I see it. Vegetarian. Vegan. Có bò ăn cỏ này chị. Vegan guy. The spoon was in my plate. That's what was wrong. Em đừng có trâu giấm cá. You just put it there.